Hello anh em. Trong tập trước của Death Stranding, với vai trò là một shipper hậu tận thế, chúng ta đã cùng Sam vào những món hàng rất đặc trưng của thời đại này, những xác người chết. Đặc biệt là cả xác của mẹ Sam, cựu tổng thống Mỹ, bà Richard. Còn chị của Sam là Emily thì đang bị giam lỏng tại thành phố Exnord tận cùng phía tây nước Mỹ. Liệu Sam có quyết định tiếp bước Emily để hoàn tất những việc cô còn dang dở, cũng như cứu cô trở về hay không? Hãy cùng Simon khám phá câu trả lời nhé. Vì có khá nhiều đoạn hội thoại trong game, nên anh em nhớ bật CC khi xem video cho dễ hiểu nhé. This case will remove any chiral matter still clinging to your suit. Speaking of suits, blue is for delivery personnel. Sau khi chấp nhận lời thỉnh cầu của Emily trong giấc mơ, Sam được Dahatman cấp cho hẳn một bộ đồ phòng hộ xịn xò. Đây là trang phục của các shipper chuyên nghiệp thuộc tổ chức Bridge. Dahatman giao cho Sam một cái Cubit, thứ tương tự như USB. Tuy nó chứa đầy chất Chiralium, nhưng sẽ không ảnh hưởng gì nếu như người sử dụng nó là Sam. Tuy anh ghét cay ghét đắng phải tham gia kế hoạch liên kết nước Mỹ của Rich. Thậm chí anh còn nói rằng anh chỉ là shipper và hai từ kết nối chẳng liên quan gì đến anh. Nhưng Sam quyết định sẽ làm mọi thứ cần thiết để cứu Emily thoát ra. Nhắc lại một chút về nhiệm vụ liên kết nước Mỹ này của Sam, thì những thành phố mà Emily từng đi qua và đồng ý kết nối lại với nhau được gọi là nút thắt. Sam cần phải tìm ra và đi đến những nơi đó, sử dụng Qubit để đưa các thành phố này lên mạng lưới Chiral. Nếu thành công, anh sẽ có thể truyền tải lưu lượng dữ liệu lớn không trì hoãn lên mạng lưới UCA, cũng như có thể liên lạc qua hình ảnh 3 chiều. Lần trước, sở dĩ Emily có thể sử dụng hình ảnh 3 chiều là do Dahatman đã sử dụng những dữ liệu còn sót của cô trong quá khứ. Đồng thời, mọi người có thể truy cập được dữ liệu về lịch sử 4 tỷ 600 triệu năm của trái đất. Tất cả những kiến thức mà loài người đã đánh mất sau sự kiện Death Stranding sẽ quay trở lại với chúng ta. Để tránh các anh em bị nhầm lẫn, Maximum phân biệt một chút sự khác nhau giữa Death Stranding và Void nhé. Death Stranding là hiện tượng vặn xoắn giữa thế giới thật và cõi chết, hay thường được gọi là bãi biển. Không ai biết nguyên nhân của vụ nổ đầu tiên là từ đâu, nhưng bắt đầu từ vụ nổ đó, chất Chiralium từ bãi biển đã tràn vào thế giới thật, khiến con người khi chết đi sẽ hóa thành các PT, những sinh vật đến từ cõi chết. Và lũ PT này chỉ săn con người. Mỗi khi một PT ăn thịt người thì sẽ gây ra một vụ nổ lớn đến mức thành một cái hố khổng lồ. Vụ nổ này được gọi là Void. Ngoài ra, Chiralium khi hòa vào bọt khí quyển đã khiến những cơn mưa trở nên dị biến và thành hiện tượng tham phone quái ác. Sam chợt nhớ ra, trong vài lần chạm trán PT trước đây, máu của anh có thể đuổi chúng đi. Sau khi thay bộ trang bị mới, anh đã nhờ Deadman tìm hiểu giúp anh việc đó. Set them off? How do you mean? I don't know. You took my blood, didn't you? You tell me. All right. I'll see what I can do. Sam kết nối với bé BB để chuẩn bị lên đường, và những hơi kỳ lạ lại ùa về. Vẫn là người đàn ông ấy, nhưng có thêm một người phụ nữ tên Lisa đang nằm ở một nơi như giường mổ. I'm sorry, Lisa. Don't worry. I'll take care of him. I promise you. Maybe. Sam, this is Die Hard. Thành phố đầu tiên trên chuyến hành trình lần này là Port Knox, nằm ở tận cùng phía tây của thành phố Capitol Knox. Ở rìa của cái hố sau vụ nổ Void đầu tiên, nhưng khoảng cách giữa hai nơi khá là xa, nên Sam sẽ phải dừng chân ở một vài khu trú ẩn trung gian. Và đó, anh có thể dùng Qubit để tạo ra các điểm node để mạng lưới Chiral được ổn định hơn, và cũng tiện đường giao nhu yếu phẩm cho người dân. Go ahead and take a look at the order. Deliver whatever they need and connect the Cupid. Sam. Trên đường đi, Sam gặp phải một nhóm người gọi là Mill. Trước đây, chúng cũng là những shipper như Sam, nhưng do bị ám ảnh quá độ bởi việc giao hàng đã khiến chúng biến chất và chuyển sang cướp hàng của những shipper khác. Nó đơn giản là lũ cướp cạn. Lũ này không sợ trời, không sợ đất, chỉ sợ mỗi PT. Chỉ cần có tín hiệu từ máy Ultrarec trên vai
là chúng sẽ lập tức chạy chối chết. Cho nên mọi chuyến đi ship của Sam đều cần có nghị lực và quyết tâm phi thường. Khi mà vừa phải tránh cướp, vừa phải né PT cũng như những cơn mưa. Một công việc mà không phải ai cũng dám đảm nhận. May mà Sam có sự trợ giúp của bé BB. Bỗng nhiên, bé BB ngừng hoạt động do bị stress. Nên sau khi giao hàng, anh liền rắp rút cho về phòng mình và làm theo lời dặn của Deadman để có thể phục hồi bé BB. Kid doesn't look so hot. Nothing to worry about. Its functions are temporarily suspended, but they can be restored. I can perform the necessary maintenance at a distribution center. Hurry though. Toxemia. If your BB's not performing to spec, drop by your private room and see if the incubator helps. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked. Dead man, you there? Little help? Okay, Sam. Remove the pod and connect it to that incubator. It's in. Good. A temporary excess of stress. Easily addressed if we return it to its mother's womb. Nói về các BB, thì các bé vốn là những thai nhi khoảng 28 tuần tuổi thì được lấy ra khỏi những người mẹ đã bị chết não, được gọi là Still Mother. Brain dead, of course. Chiếc bình chứa được mô phỏng như tử cung của Still Mother. Correct. Khi đặt bé vào trong bình chứa, Facilitate bé sẽ có thể kết nối với bờ biển, world of the dead. khiến cho bé BB có thể cảm nhận và cảnh báo sự hiện diện của BT mỗi khi kết nối với người nào đó. Nhưng cứ sau một khoảng thời gian, các bé cần được đặt vào một máy áp để cập nhật trạng thái tử cung của Still Mother thông qua mạng lưới Chiral để các bé có thể hoạt động ổn định. Ngoài ra, Deadman có nhắc nhở Sam, do bé bị tách ra khỏi mẹ trước khi chính thức được sinh ra, nên tình hình của các bé rất khó dự đoán và thậm chí có thể gây nguy hiểm cho người dùng. Vì sự an toàn của Sam, ông khuyên anh nên tiêu hủy bé trước khi chuyến hành trình này kết thúc. Một nhà nghiên cứu khác tên là Hitman đã thầy Deadman tìm hiểu khả năng xua đuổi PT từ máu của Sam. Hitman đã sử dụng nước thải và nước sinh hoạt của Sam để tạo ra một dung dịch. Ông muốn Sam thử sử dụng thứ này trong lần gặp lũ PT tới, để xem chúng có tác dụng tương tự như máu của anh hay không. Processing fluids. Waste products. Chirelli. Dispensing. There. Take the sample with you. Should the opportunity arise, try using it on a BT. I'm curious to see how they react. Trước khi tiếp tục hành trình, Sam nhận được tin có một kiện hàng máy in Cairo đã bị bọn Mule cướp, nên anh đã phải mạo hiểm đi đoạt lấy chúng trở về. Unfortunately, our printer is offline. Mules must have snatched it, caught that porter en route or something. If I'm right, they'll have taken it to their drop site, which is smack dab in the middle of their territory. Don't suppose you'd be up for stealing us our property back? Can't think of anyone more qualified than you. Weapons will remain locked until departure. Hitman xuất hiện như dàn ảnh 3 chiều, rồi giải thích cho Sam rằng cỗ máy này có thể chuyển một khối lượng dữ liệu khổng lồ ngay lập tức và hỗ trợ việc cung ứng cho các khu trú ẩn. Nó hoạt động dựa trên các nghiên cứu tính chất phi thời gian của bãi biển, giống như mạng lưới Chiral. Và rất có thể, chỉ là có thể, khi nghiên cứu sâu hơn thì nó sẽ chuyển được cả dữ liệu của sinh vật sống. Và nếu chuyển dữ liệu của một người về quá khứ thì nó giống như một cỗ máy thời gian.
Tuy chưa thể xác thực khả năng này, nhưng nếu thành công, thì họ có thể khám phá ra nguồn gốc của thảm họa này. Is it useful? Quite. Is it dangerous? Undeniably so. Nevertheless, we have decided that the reward outweighs the risk. Sau đó, The Hatman đưa cho anh một chiếc bình. Ông nhà sách thu thập những viên pha lê Cairo. Chúng có màu vàng và thường xuất hiện ở những nơi nhiều mưa, với hình dạng giống như một dấu tay, kèm theo nhiều hòn đá bay lơ lửng xung quanh. Loại đá này có thể dùng để xây dựng công trình hay mấy cái xe kéo đồ. Nhưng sao cảm thấy như mình vừa kiếm thêm chức vụ lượng vé chai. Điều kỳ lạ là dạo này số lượng pha lê ngày càng nhiều. Hatman cho rằng có thể do sự gia tăng của chất Cairolium trong không khí dạo gần đây. Và cũng có thể các sự việc này đều do việc mở rộng mạng lưới Cairo của Sam. Đến hiện giờ, Sam đã mở rộng được khá mạng lưới này. Nhưng The Hatman cho rằng có thêm một nguồn điện hỗ trợ cho mạng lưới. Nên ông muốn Sam đi đến một trang trại gió, bản chất là một nhà máy phát điện, và kết nối nó vào mạng lưới. Nhưng thời tiết luôn là kẻ thù của shipper. Các cơn mưa Titanfall ngày càng lớn, làm cho lũ BT cũng hoạt động mạnh mẽ hơn. Không chỉ những con BT nhỏ, mà giờ lũ BT khổng lồ cũng xuất hiện và chơi mày bắt chuột với Sam. Sau bao khó khăn, Sam đã đến được trang trại gió rồi kết nối nó lên mạng lưới. Và chuyến đi này quả không uổng công. Sam nhận được một cái bình sạc. Với nó, anh có thể sạc cho bất kỳ thiết bị nào, từ xe cộ đến máy móc, miễn là chúng sử dụng pin. Các anh em biết nó có thể dùng làm gì rồi đấy. Khi Sam quay về trung tâm thì tìm ra một chiếc xe mô tô đã cạn kiệt năng lượng. Và với cái bình sạc, cậu Sam lên đời rồi ông giáo à. Anh không cần cút bộ nữa rồi. Và rồi, thời khắc quan trọng đã đến. Gần như mọi nốt xung quanh đều đã được đưa lên mạng lưới, ngoại trừ Portnox. The Hatman gọi Sam quay trở về trụ sở để giúp anh chuẩn bị cho chặng đường xa nhất này. Khi Sam quay trở về, Mama, một nhân viên nghiên cứu của Bridge, nó sẽ đưa cho anh một món vũ khí. Đó là những trái lựu đạn được tạo từ máu của anh, được gọi là huyết bom, có khả năng giết được lũ BT. Nhưng đây là một chặng đường dài, mưa thì xối xả không dứt. Không ngạc nhiên khi The Hatman đã bắt anh phải quay về chuẩn bị kỹ càng. Afterwards, you'll be pushing on to Lake Knot City. So we've included relief supplies for the people there as well. Of course, to get there, you'll need to cross over the lake in between. Details on that will be in a second order you'll need to accept then. Without a doubt, this will be your longest run for us to date. Make sure you've got everything you need. Sau khi đến được Portnox và gặp được Victor Frank, người phụ trách thành phố này, và cũng là anh trai của Igor quá cố,
Where'd you get that? That little guy. Same as mine. Where the hell did you get it? Igor, from corpse disposal. My little brother. Cuối cùng, Sam đã đi hết khu vực phía đông của nước Mỹ. Nhưng trở ngại kế tiếp là một hồ nước khá lớn, với tất cả thuyền đã bị lũ khủng bố Homo Demon cướp đi. Con thuyền duy nhất còn sót lại thì thuộc về tổ chức vận chuyển tư nhân Fractal Express. Vâng, chính là Fractal đã cho Sam một dấu tay kỷ niệm ở đầu game đấy. Có lẽ Sam chỉ còn cách phải nhờ vả cô nàng thôi. Nhưng nào ngờ, khi Sam vừa bước ra khỏi trung tâm thì một kẻ lạ mặt, một tên trùm khủng bố xuất hiện và tự xưng là Hick. Hắn chính là tên sở hữu BB đỏ như máu mà Sam từng đụng độ. Có vẻ như hắn đã chịu hồi và điều khiển lũ PT khổng lồ bằng cách nào đó. Nhưng sao không có thời gian để đáng mò. Chỉ cần lũ PT này ăn được một người nào đó thôi thì cả thành phố bóc nốt, thậm chí là các thành phố lân cận sẽ bay màu, và mọi công sức liên kết nước Mỹ của anh sẽ tiêu tan. Bloodied but unbound. Nhưng cùng với nhau, lần đầu tiên trong lịch sử, loài người thấy lùi được PT và trả chúng trở về bờ biển. Tất cả là nhờ công sức của Sam. Nhanh chóng đến bên cạnh, Sam gặp lại con nàng Facho nghiện lũ đun dừa Riptopios và được cô mời ăn mấy con như quà gặp lại. Snack? Cô cho Sam biết Hick từng làm việc cùng với cô. Dường như hắn ta cũng là một Dooms, nhưng ở một cấp độ cao hơn hẳn, có thể là cấp 7 hoặc hơn. Facho nói rằng trước đây hắn ta không như thế. Không rõ là con nàng bí ẩn này có ý định muốn tận diệt hay phục hưng nước Mỹ. Nhưng Sam buộc phải đi cùng cô trên chuyến tàu này, tiếp tục hành trình khiến nước Mỹ thống nhất trở lại và để cứu lấy Amelie. Guess you could say we had a contract. You did business with terrorists? Whoever pays, huh? He wasn't like that back then. So what's your angle? You want to save the world or you want to fuck it all up like him? I just wish things were different, all right? Here's all right. Don't worry, she still floats. Come on, we're the only cargo left. Listen, I have something to ask of you.
has to do with that asshole. Higgs. Ngủ thiếp đi sau một ngày căng thẳng. Sam lại gặp chị mình trong mơ, và cả hai cùng ôn lại chuyện cũ. Thì ra, Sam đã từng xuất hiện ở bờ biển này từ khi anh còn là đứa bé. Và chính Amelie đã giúp anh quay trở về thực tại. Lúc ấy, Sam đã tặng Amelie một sợi dây chuyền gọi là Kibu, có nghĩa là Knock trong cổ ngữ. Mỗi khi hai người gặp lại nhau, Amelie sẽ sâu thêm một hạt vào đó. Nếu như anh em để ý, cách đọc cụm từ Kibu cũng gần như là nó ngược lại của từ Cupid. Và phải chăng ý nghĩa của từ Knock mà cô sử dụng trong chiến dịch của mình có lẽ còn bắt đầu từ đây, từ kỷ niệm tuổi thơ tươi đẹp giữa cô và Sam. This must be very important to you if you were able to bring it here. Very special. It is special. I made it for you. I'll treasure it, Sam. The situation has changed dramatically since Thành phố đầu tiên mà Sam đến sau khi xuống thuyền là Lake North City. Tóm tắt một chút tình hình của nơi này, thì một năm trước, khi Amelie cùng với đoàn Rich số 1 đi về phía Tây, thì nơi đây vẫn còn rất yên bình. Cả ba thành phố Lake North, Middle North và South North đều đồng ý tham gia chiến dịch của cô. Nhưng một kẻ ly khai đã kích hoạt quả bom hạt nhân còn sót lại từ thế giới cũ ở Middle North, dẫn đến sự sụp đổ của toàn thành phố Middle North và một phần South North. Hiện tại, tổ chức không có đủ thời gian và tài nguyên để xây dựng lại North, nên Die Hardman dự định sẽ lợi dụng những thứ có sẵn từ những người lánh nạn. Họ là những người đã chuẩn bị thực phẩm, vũ khí và các vật liệu cần thiết cho bản thân mình và ẩn trốn trong khu vực cá nhân của họ trong suốt lúc xảy ra thảm họa Death Stranding. Họ không hề hợp tác hay muốn bất cứ thứ gì từ UCA. Tuy nhiên, họ lại có mối quan hệ khá tốt với Fractal Express. Trước mắt, Sam cần phải mua thông tin của họ từ Fractal để có thể thuyết phục họ đồng ý gia nhập UCA. blame her for wanting one. He took everything from her and then some. Time heals some wounds, but not hers. The work ahead won't be simple or easy, but it needs doing. Get some rest for now. We'll talk more later. Fractal đột nhiên xuất hiện lúc Sam đang nghỉ ngơi. Cô sở hữu năng lực dịch chuyển tức thời thông qua bờ biển của riêng cô. Theo như cô giải thích, thì mỗi người sẽ có một bờ biển của riêng mình. Cô gọi đó là đa không gian. Dĩ nhiên, năng lực của cô cũng tốn không ít máu hơn Sam là bao. Chắc đây là một trong những lý do mà cô khoái ăn bộ đuông dừa. Cô đồng ý trao cho Sam phòng tay của cô. Với nó, Sam sẽ được xem là nhân viên của Fractal Express, giúp anh tránh khỏi rắc rối với những người tị nạn. Đổi lại, Fractal muốn anh giúp cô trả thù Higgs vì đã phản bội cô, tổ chức Fractal Express, danh vọng và mọi thứ. Đồng thời, đích đến của Sam là North City cũng đầy rẫy tên khủng bố này. Nên dù sớm hay muộn, anh cũng sẽ giải quyết tên Higgs này trước khi có thể cứu được Amelie trở về. Now you want to fuck him back. On your own. I'm not on my own. The cave, Port Knot City, next to your bed. So far apart, yet somehow we keep meeting. All that... Chặng đường tiếp theo sẽ là từ Lake North đi đến South North. Trên đường đi, bóng miêu ngày càng lộng hành hơn. Hệ thống server của Lake North vốn đang trong tình trạng bất ổn và đã được đem đi sửa chữa. Nhưng trên đường vận chuyển về lại Lake North thì lại bị lũ này cướp mất. Hệ thống server này có thể sử dụng mạng lưới Cairo để chế tạo ra hệ thống giao hàng tự động, một thứ có thể nói là vô giá trong thời điểm này.
Đoạt lại server từ Mill. Sam còn thu hoạch được chiến lợi phẩm là một chiếc xe tải chạy bằng pin. Kế đến, anh cần phải đưa nguyên mẫu robot giao hàng cho trung tâm phân phối nằm ở phía nam thành phố Lake North. Lần này, nếu như thử nghiệm thành công, công nghệ giao hàng tự động sẽ tạo ra một cuộc cách mạng lớn cho mạng lưới phân phối của Reach. Ngoài ra, vì robot không để chết, nên dù có chuyện gì xảy ra thì cùng lắm là mất hàng, chứ không thể dẫn đến một vụ voi ao. Mama đã hướng dẫn Sam cách vận hành robot và chờ xem nó có đi đến điểm nhận một cách an toàn hay không. Get on the delivery terminal. I'll walk you through how to use the bots. And don't worry, I'll keep an eye on things from over here. Trong khi chờ đợi, Sam quay lại phòng nghỉ ngơi. Bỗng dưng, anh lại nhìn thấy mình trong tình trạng như đã chết, đang ở bờ biển với đôi tay đang dần bị lão hóa. Chưa kịp định hình đây là thật hay mơ thì anh đã tỉnh dậy và thấy Fatso đang tắm ké trong phòng mình. Sorry, didn't mean to startle you. You were sleeping when I dropped by. Lúc này, Fatso đã kể tất cả mọi chuyện về cô ấy. Mọi thứ bắt nguồn từ cha cô, khi ông ta nói rằng nước Mỹ là biểu tượng của sự tự do và hy vọng, rằng công việc vận chuyển giống như chiếc keo kết dính con người lại với nhau, làm cho nước Mỹ hưng thịnh trở lại. Nhưng khi ông qua đời, cô lại bị hít rỉ tai những lời đường mật và lợi dụng cô để vận chuyển hàng cấm, bao gồm súng ống và bom hạt nhân vào Middle North. Và chính Fatso là người đã kích nổ quả bom hạt nhân phá hủy toàn bộ Middle North City. Mặc dù cái đứa đằng sau giấy là Hick. Giờ đây, cô không còn quan tâm gì đến nước Mỹ. Mục đích duy nhất của cô là không để cho Hick phá hủy di sản của cha cô, tổ chức Fatso Express. Để hạ bệ hắn, cô cần phải nhờ đến sự giúp đỡ của Sam. We were something special. The glue that held it all together. More than a nation. A symbol of freedom and hope. We could bring it all back if we kept on making deliveries and connecting people. He was sure of it. I was a wreck after he died. That's when Heeks made his pitch. Together, we can run packages from sea to shining sea. Back then, he had a monopoly west of here. We both stood to gain a lot from a partnership. Tiếp tục công việc thiết lập các nốt của mình. Nơi gần nhất mà Sam cần đến là trạm thời tiết Bridge. Nhưng đoạn đường lại không hề êm đềm. Khi mà đi chưa được bao lâu thì chiếc xe của Sam bị bãi nhường đường của BT nuốt mất. Đoạn đường quốc bộ thì đi một chút rồi gặp bãi đá to tổ bố, không thể lại gặp dốc núi. Delivering cargo. Sau khi đến nơi và kết nối chạm vào mạng lưới, Sam lắp đặt một thiết bị gọi là đồng hồ đo Cadolium. Nó có thể kiểm tra nồng độ Cadolium trong không khí, cũng như tính toán thời gian xảy ra tham phone, từ đó đề phòng được bọn BT. Nhờ nó mà trung tâm có thể dự báo được những nơi sắp sửa có mưa. Tất cả mọi nốt đã kết nối đều sẽ nhận được thông tin này. Ngay cả Sam cũng đã cập nhật thông tin thời tiết thông qua chiếc còng trên tay.
Điểm đến kế tiếp là nông trại Townfall. Một nông trại lợi dụng ảnh hưởng của Townfall để kích thích cây trồng tăng trưởng nhanh chóng. Ở gần đó, có một người tị nạn đã liên lạc và nhờ Sam giao vài món hàng đến nơi của anh ta. Người này được gọi là John Dealer, người thu mua ve chai. Nhưng thật ra trước đây, anh ta là một thợ máy giỏi có thể sửa mọi thứ. Theo như lời Fragile, ảnh hưởng từ vụ nổ hạt nhân gần sau nó trước đây đã khiến anh ta mất đi lòng tin vào Fragile Express. Và cả Rich cũng như mọi thứ khác. Ở chỗ của anh có ánh ba chiều của cô bạn gái. Dường như anh nghĩ rằng cô ấy đã chết, khiến anh suy sụp. Nhưng Facho đã tìm ra manh mối. Cô gái ấy còn được gọi là nghệ sĩ Cairo, người có thể sáng tạo ra mọi thứ với Cairo, và đang ở phía đông nam từ nơi ẩn cư của John Dealer. Nghe được điều đó, anh ta liền đưa cho Sam tính vật của mình, là một cái đồng hồ cát do cô bạn gái làm ra, và muốn Sam đem nó đến chỗ cô ta để xác nhận, sau đó đưa cô ta quay trở về. Anh ta còn hỗ trợ cho Sam một khung xương di động có thể giúp đẩy mạnh tốc độ di chuyển, miễn là nó có năng lượng bên trong. Khi Sam gặp được cô gái, cô kể rằng khi bọn Homo Demon tấn công vào thành phố, cô và mẹ của mình đã cố gắng trốn thoát khỏi nơi đó. Nhưng sau đó, mẹ cô đã nói dối rằng bạn trai cô đã chết, để cô từ bỏ hy vọng nhằm kết nối quan hệ giữa hai người. Giờ đây, biết tin bạn trai mình vẫn còn sống, cô khẩn thiết cầu xin Sam đưa cô đến chỗ John Dealer. Đây là nhiệm vụ kỳ lạ nhất mà Sam từng nhận. Một kỳ hàng sống, một nhiệm vụ do bạn gái. Just say you'll take me. Để tránh tác động của Townfall và sự ô nhiễm chất Cairolium, Sam gói cô trong một cái túi xác. Vừa an toàn lại có đầy đủ không khí để thở. It's not far from here, I think. Are you hurt? Thanks, Bridges. I'm gonna try and make a fresh start with my girl. And though I can't do half of what you people do out there every day, I'm ready to pull my weight. If you need anything fixed, I'm your man. The UCA can count on me. It'll take some getting used to, but it's past time. We will join the UCA's network. I won't let you down. I swear. I'll never forget you. Thank you. Sau khi giao cô gái cho anh chàng sĩ tình, Sam đã có thể kết nối nơi này và mạng lưới UCA. Đồng thời, anh cũng đã liên kết thành công cả vùng này. Nhưng trước khi tiếp tục đi về hướng Tây, Sam cần phải vận chuyển nhu yếu phẩm để tiếp tế cho cư dân ở South. Bởi vì sau thiệt hại từ vụ nổ, người dân ở South cần thời gian để phục hồi cơ sở hạ tầng, nên việc tiếp tế là khẩn cấp và thiết yếu. Why not just get them on the network? Let them print what they need. Because you can't print everything. You do know that, right? Food, medicine, organic compounds, that blood of yours that's proven so effective against BTs. None of that can be sent by the network, only the old-fashioned way. The people of South Knot have been struggling ever since the last attack. Now, if they're to survive, they'll need all the supplies Lake Knot can spare. Bỗng,
Có một nhân viên bí ẩn ở Lake North nói rằng hệ thống bị lỗi, nên nhờ Sam giao trực tiếp một kiện hàng này đến cho Fragile ở trung tâm phân phối. Anh ta còn lưu ý rằng đây là kiện hàng dễ vỡ, cần nhẹ tay. Out of the order. It says here the client is Fragile herself. Someone double tagged it so the system couldn't tell whether it's for Fragile Express or Bridges. Contaminating sewage. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Stretch my legs. Your work is great. Đến nơi nhưng chưa gặp được Fragile, nên Sam tranh thủ nghỉ ngơi. Trong cơn mơ màng, anh chợt nhận ra tên nhân viên đó là Hicks hóa trang. Here the client is Fragile herself. Careful. The contents are fragile. Fragile liền cảm thấy bất an và kiểm tra kiện hàng. Thì ra đó là một ổ bom hạt nhân. Giải pháp duy nhất lúc này là cái hố nhựa đường đen gần như không đáy từ vụ nổ vội ao trước đây gần sau North. Nếu như kịp thời quăng quả bom xuống dưới đó thì có thể hạn chế tầm ảnh hưởng từ vụ nổ. Sam đã kịp thời quăng quả bom xuống và cứu lấy sao North. Nhưng việc này đã khiến cho Fragile nhớ lại những chuyện đau thương trong quá khứ. Trước đây, khi cô phát hiện ra Hicks đã phản bội cô, Fragile đã kịp thời cướp được quả bom thứ hai từ tay bọn Homo Demon ở sao North. By the time I realized what Hicks was planning, the nuke was already at the city gates. I followed the delivery truck and somehow managed to carry the bomb to safety. But Hicks... Nhưng hắn ta đã chặn đường cô ở cổng thành phố và ép cô lột bỏ đồ bảo hộ của mình, chỉ đeo mặt nạ bảo hộ cho khuôn mặt, rồi hắn bắt cô lựa chọn. Một là cô có thể dùng khả năng dịch chuyển của mình để trốn đến nơi an toàn, bỏ mặt mạng sống của những người khác. Hai là cô sẽ phải chịu đựng cơn mưa thăm phone do chính hắn chịu hỏi ra, và chạy bộ đến hố nhựa đường đen để vô hiệu hóa trái bom và cứu lấy thành phố. Dĩ nhiên, cô không còn lựa chọn nào khác bởi vì Hicks quá mạnh. Hắn vì sức khống chế và ngăn chặn bất kỳ ý định nào khác của cô. Cô đã hy sinh thanh xuân của chính mình để đổi lại cho những mạng sống của người dân sao North. Listen up, Fragile. I got a proposition for you. Do you want to live out your days as damaged goods? Or would you rather take damage for the goods? Get to the point. All right. If all you want is to save yourself, you just have to jump. However, if you want to see this altruistic streak of yours through, then you'll have to carry my nuke to the bottomless pit and toss it in. Oh, sure, you'll be the city's savior. But you will have to walk naked through Timefall to do it. Well, good luck with that. I don't break that easy. I'll take the damage and the goods. I don't break that easy. Because I'm fragile, but I'm not that fragile.
Câu chuyện đã làm cho Sam phải rung động. Lần đầu tiên, anh gọi cô là anh hùng. Lần đầu tiên, anh đã chấp nhận và tin tưởng cô như một người bạn thật sự. This belongs to you. I'm no hero, Sam. Lần đầu tiên, anh đã nhận và ăn con đuông dừa mà Facho mời, đánh dấu sự phát triển của một mối quan hệ mới. Giờ đây, Sam đã có người bạn để anh tin tưởng và đồng hành cùng anh trên chặng đường đi về phía Tây để cứu Emily. Với sức mạnh của cả Sam và Facho, liệu họ có đủ khả năng lật đổ để dây khủng bố của Hex hay không? Hãy cùng Simon khám phá trong những video sau nhé. Sam, don't forget about the supply runs to South Knot City.